Đời sống người Kitô hữu là một cuộc chiến đấu không ngừng với những cám dỗ lầm đường lạc lối, và Chúa Giêsu đến để tiêu diệt ảnh hưởng của sự dữ trong trái tim chúng ta. Đức Thánh Cha chia sẻ như thế trong thánh lễ sáng nay tại nhà nguyện Marta. Có đám đông dân chúng đi theo Chúa Giêsu. Họ theo Chúa vì họ là những người đau ốm đang cần được chữa lành. Họ theo Chúa vì những lời của Chúa đụng chạm vào tâm hồn họ, vì lời của Chúa có thẩm quyền. Người ta đông quá nên Chúa Giêsu đã nhờ một chiếc thuyền và đi xa bờ một chút. Đám đông dân chúng đến với Chúa Giêsu. Đúng thế, có cần thiết không? Có chứ. Dân chúng được Chúa Cha thu hút, và rồi Chúa Cha lôi cuốn mọi người đến với Chúa Giêsu. Chúa Giêsu không thờ ơ theo kiểu rửa tay của vị tổng trấn. Không như vậy. Đám đông dân chúng làm cho Chúa chạnh lòng thương. Tin mừng đã kể cho chúng ta rằng Chúa chạnh lòng thương vì thấy người dân bơ vơ như chiên không người chăn dắt. Như thế, chính Chúa Cha qua Chúa Thánh Thần đã thu hút mọi người đến với Chúa Giêsu. Có một chút thắc mắc trong bài tin mừng theo Thánh Mác-cô là khi đang nói về Chúa Giêsu, đang nói về đám đông dân chúng, đang nói về việc chữa lành của Chúa, thì lại kết thúc bằng việc nói về chuyện các thần ô uế thấy Chúa Giêsu thì la lên, Ngài là con Thiên Chúa. Đây là sự thật, đây là thực tế mà chúng ta cảm thấy mỗi khi chúng ta đến gần Chúa Giêsu. Các thần ô uế luôn muốn cản trở cuộc gặp gỡ ấy. Các thần dữ luôn chống lại chúng ta. Có người nói, nhưng thưa Cha, con là người Công giáo đàng hoàng, con thường xuyên đi lễ, con chẳng bao giờ gặp cám dỗ cả. Tạ ơn Chúa vì không bị cám dỗ. Tuy nhiên, Cha sẽ nói, hãy cầu nguyện, bởi vì khi nói như thế là bạn đang lầm đường. Đời sống mà không nhận thấy những cám dỗ thì không phải là đời sống người Kitô hữu. Nếu nói không có cám dỗ, thì đó chỉ là một ý tưởng, chứ không phải là đời sống. Khi Chúa Cha thu hút mọi người đến với Chúa Giêsu, thì đồng thời cũng có sức hút khác ngược lại, và cuộc chiến là ở chỗ đó. Và tại sao Thánh Phaolô lại nói rằng đời sống Kitô hữu là một cuộc chiến đấu, là cuộc chiến đấu hàng ngày, một cuộc chiến đấu. Đó là cuộc chiến để giành chiến thắng, để tiêu diệt đế chế của Satan, đế chế của cái ác. Chúa Giêsu đến để tiêu diệt ma quỷ, để tiêu diệt ảnh hưởng của thần dữ trong tâm hồn chúng ta. Đời sống của người Kitô hữu là cuộc chiến đấu. Bạn có thể tự hỏi lòng mình rằng, tôi đang được Chúa Cha thu hút để đến với Chúa Giêsu, hay là tôi vẫn im hơi lặng tiếng và bình chân như vậy? Nếu bạn muốn tiến về phía trước thì bạn phải chiến đấu. Hãy cảm thấy cuộc chiến trong con tim bạn và nhớ rằng Chúa Giêsu đã chiến thắng. Chúng ta có thể tự hỏi, tôi có cảm thấy cuộc chiến trong cõi lòng mình không? Giữa những tiện nghi thoải mái về việc phục vụ tha nhân, giữa việc vui chơi và việc cầu nguyện thờ phượng Chúa Cha, giữa điều này và điều kia, ước muốn làm việc thiện hoặc là có cái gì đó ngăn trở. Tôi có tin rằng cuộc sống của tôi làm cho con tim của Chúa cảm động không? Nếu tôi không tin điều ấy, thì tôi phải cầu nguyện thật nhiều để có thể tin, bởi vì đó là ân sủng Chúa ban. Mỗi người chúng ta hãy nhìn sâu vào trái tim của mình mà nhận ra thực trạng của nó. Chúng ta hãy cầu xin Chúa để biết nhận ra và chọn lựa con đường phải lẽ, và biết để cho Chúa Cha lôi kéo đến với Chúa Giêsu.